phải tập, ngày nào cũng phải tập thể dục hết. Không tập là không có được. Làm sao? Phải tập thể dục chứ, phải tập nằm sấp chứ, sao không chịu nằm sấp? Hử? Vú đây, vú đây. Vú đây, vú đây.